Vào những ngày cuối năm 2022, tại một khu ký túc xá lao động ở vùng ngoại ô thành phố Makati, Philippines, một chuỗi sự kiện đầy mâu thuẫn và cảm xúc đã khuấy động mạng xã hội. Những bí mật được che giấu cẩn thận, những hành động vượt qua ngoài chuẩn mực xã hội và lòng trung thực bị thử thách đã biến một cộng đồng yên bình thành tâm điểm của những lời đồn đại và tranh cãi. Vụ án Monica Augustayevia không chỉ là câu chuyện về tình yêu và sự phản bội, mà còn là một lời cảnh tỉnh về hậu quả của những quyết định sai lầm, có thể đẩy con người vào vòng xoáy bi kịch. Ai thực sự là nạn nhân? Ai là người đã gây ra tất cả những đau khổ này? Những câu hỏi này sẽ được giải đáp khi tấm màn bí mật dần được vén lên. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Hoài Bảo. Nếu các bạn yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, mời các bạn theo dõi vụ án hôm nay. Monica Augustayevia sinh vào tháng 8 năm 2002, lớn lên tại khu vực Sempia, Surabaya, thuộc tỉnh Đông Java, Indonesia. Cha cô là một doanh nhân thành đạt trong lĩnh vực khách sạn, thường xuyên sống và làm việc tại Úc. Nhờ đó, Monica có cơ hội gần gũi với cha trong những lần ông công tác ở nước ngoài. Tuy nhiên, năm 2011 đánh dấu một bước ngoặt khi cha cô chuyển đến thành phố Mandaluyong ở Philippines để đảm nhận công việc mới. Vì không muốn cách xa gia đình, ông quyết định đưa cả Monica và mẹ cô đến sống tại Mandaluyong vào tháng 4 năm 2013. Sau thời gian hoàn tất các thủ tục pháp lý, gia đình họ chính thức trở thành công dân Philippines. Nhưng sự bình yên không kéo dài lâu. Cha cô vướng vào một vụ tranh chấp kinh doanh nghiêm trọng với một doanh nhân tại Surabaya, Indonesia. Cuộc mâu thuẫn ngày càng leo thang, đến mức đối thủ đã tìm đến tận Mandaluyong để đối chất. Cuối cùng, vụ việc được đưa trở lại Surabaya để giải quyết. Và trong thời gian đó, Monica phải ở nhờ nhà một người bạn thân của cha tại Philippines. Vụ tranh chấp kinh doanh của cha Monica không dừng lại ở Surabaya, mà còn lan rộng đến Jakarta, kéo theo những hậu quả nghiêm trọng. Đỉnh điểm là vào năm 2017, mẹ cô bị sát hại bởi một đối thủ cạnh tranh. Cha cô sau đó bị bắt giam và phải thụ án 7 tháng tù giam. Khi được thả tự do vào năm 2018, ông quay trở lại Mandaluyong để đoàn tụ với Monica trong 4 tháng. Dẫu vậy, ông vẫn quyết định trở lại Surabaya tiếp tục công việc, để Monica ở lại Philippines. Theo ông, chất lượng giáo dục tại Philippines tốt hơn và môi trường sống ở đây cũng an toàn hơn cho cô gái trẻ. Nhưng đằng sau quyết định ấy, một tương lai đầy bất trắc và thử thách đang chờ đợi Monica. Tháng 11 năm 2018, cha của Monica tái hôn nên cô trở về Surabaya để tham dự lễ cưới của ông ấy. Tại đây, cô lần đầu tiên được gặp gia đình mới của ông, đặc biệt là mẹ kế và những thành viên khác trong gia đình. Sự ấm áp và thân thiện từ họ nhanh chóng giúp Monica hòa nhập, khiến cô cảm thấy như mình thực sự là một phần của gia đình mới. Sau đám cưới, Monica quay trở lại Mandaluyong để tiếp tục việc học và tốt nghiệp trung học vào giữa năm 2020. Do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, lễ tốt nghiệp của cô không thể diễn ra như truyền thống, mà phải tổ chức trực tuyến qua Zoom. Ngay sau đó, Monica tham gia kỳ thi đại học và đã thành công được nhận vào trường Joe Rizal ở Mandaluyong. Bắt đầu hành trình sinh viên của mình vào tháng 9 năm 2021. 5 năm sau đó, Monica dường như tìm được hạnh phúc trong sự hòa thuận của gia đình mới. Mẹ kế đối xử với cô như con ruột, luôn quan tâm và chăm sóc cô từng chút một. Dẫu vậy, cha cô vẫn không quên trách nhiệm, thường xuyên gửi tiền từ Jakarta để chu cấp cho cô những điều tốt nhất. Gần đây, cha và mẹ kế đã quyết định chuyển đến khu vực Kuitang. Trước khi rời đi, họ tổ chức một bữa tiệc lớn để chia tay bạn bè, như một lời cảm ơn chân thành đến những người đã đồng hành cùng họ. Tháng 8 năm 2022,
cuộc sống của Monica bất ngờ có một bước ngoặt khi cô nhận được tin nhắn từ một người đàn ông lạ mặt tên là Rizwan Erlanger. Monica hoàn toàn không biết anh ta là ai, cũng như lý do tại sao người đàn ông này lại có số điện thoại của mình. Sau khi hỏi cha, cô mới biết rằng Rizwan chính là em trai của mẹ kế. Một tuần sau, Monica gặp Rizwan tại một quán cà phê. Họ dành cả buổi trò chuyện về cuộc sống, những niềm vui và nỗi buồn khi sống xa quê hương. Tuy nhiên, Monica sớm phát hiện một sự thật bất ngờ. Rizwan đã kết hôn và có một đứa con trai. Anh ta đã sống ở Philippines gần 1 năm nhưng chỉ mới liên lạc với cô gần đây vì bận rộn thích nghi với môi trường mới. Dù cuộc sống của Monica ở Philippines có vẻ yên bình, nhưng thực tế không hề xa hoa như nhiều người tưởng tượng. Mặc dù cha cô vẫn gửi tiền chu cấp hàng tháng, số tiền ấy chỉ đủ để trang trải những chi phí cơ bản. Hạn chế trong chính sách chuyển khoản quốc tế khiến việc hỗ trợ tài chính trở nên khó khăn hơn, buộc Monica phải tự tìm cách xoay sở. Để giảm bớt gánh nặng, Monica cùng người bạn thân David Benevente mở một cửa hàng bán quần áo second-hand trực tuyến. Công việc kinh doanh này không chỉ giúp Monica đủ tiền chi trả học phí, mà còn trang trải các chi phí sinh hoạt khác. Tuy nhiên, việc kinh doanh đôi khi khiến cô phải bỏ lỡ một số buổi học để tập trung cho công việc, tạo nên áp lực không nhỏ trong cuộc sống sinh viên của cô. Một thời gian sau, Monica bắt đầu nhận ra cha mình thường xuyên quên chuyển tiền hỗ trợ cho cô. Điều này khiến cô cảm thấy tức giận và thất vọng, đặc biệt là khi cô đã cố gắng tự lập bằng một công việc ổn định. Những mâu thuẫn về tài chính càng trở nên căng thẳng khi Monica thường xuyên tranh cãi với mẹ kế về việc phân chia trách nhiệm tài chính trong gia đình. Monica cảm thấy mình không được đối xử công bằng, như thể cô đã bị lãng quên trong cuộc sống mới của cha. Thêm vào đó, việc cha cô sắp có thêm một cô con gái với người vợ mới càng làm cô bị tổn thương. Monica cảm thấy bị cha ruột bỏ rơi và dần mất đi vị trí quan trọng trong gia đình. Kể từ đó, việc gửi tiền hỗ trợ cho Monica cũng gặp nhiều trở ngại. Từ chỗ luôn muốn con gái có cơ hội du học để xây dựng một tương lai tốt đẹp, cha và mẹ kế của Monica giờ đây phải đối mặt với khó khăn kinh tế. Họ buộc phải thông báo rằng sẽ không thể tiếp tục chu cấp tài chính cho cô như trước đây. Thông tin này khiến Monica, một cô gái trẻ đang sống xa gia đình, không khỏi lo lắng và bất an. Trước những thay đổi bất ngờ, cô cảm thấy áp lực khi phải tự mình đối diện với các vấn đề tài chính và không còn chỗ dựa từ cha mẹ. Mặc dù đối mặt với nhiều khó khăn, Monica vẫn cố gắng tận hưởng cuộc sống sinh viên của mình. Cô thường xuyên đi chơi, ăn uống và xem phim cùng Rizwan. Người chú dượng luôn yêu quý và quan tâm đến cô. Rizwan không chỉ động viên Monica mà còn nhiệt tình ủng hộ công việc kinh doanh của cô. Anh ta thường xuyên mua các sản phẩm mà Monica và bạn bè bán để hỗ trợ tinh thần của cháu gái. Cùng với người bạn thân David, Monica đã bắt đầu một dự án kinh doanh nhỏ, bán nước hoa handmade. Mặc dù sản phẩm ban đầu còn nhiều hạn chế về chất lượng, nhưng với sự sáng tạo và nhiệt huyết, họ đã thu hút được một lượng khách hàng nhất định, giúp Monica có thêm thu nhập trang trải cuộc sống. Thế nhưng, mối quan hệ giữa Monica và Rizwan dần vượt qua giới hạn thông thường, khiến cả hai rơi vào tình huống khó xử. Rizwan bắt đầu cảm thấy lo lắng về hành động của mình và quyết định giữ kín mối quan hệ này với vợ. Tuy vậy, Ranti, vợ của Rizwan và cũng là bạn của Monica trên mạng xã hội, đã vô tình phát hiện ra dấu hiệu bất thường giữa chồng và cô cháu gái. Mặc dù cảm thấy không thoải mái, Ranti vẫn cố gắng giữ bình tĩnh và suy nghĩ cách giải quyết vấn đề một cách ôn hòa, tránh gây tổn thương cho tất cả các bên. Vào giữa tháng 10 năm 2022, Monica đã thẳng thắn bày tỏ mong muốn với người chú Rizwan về việc mua một chiếc iPhone 14 mới. Cô cho rằng chiếc điện thoại này sẽ giúp ích rất nhiều cho công việc kinh doanh online của mình. Đặc biệt khi chiếc điện thoại của cô đang dùng đã quá cũ kỹ, thường xuyên gặp lỗi và nhanh hết pin. Monica cũng tâm sự với chú về tình hình tài chính khó khăn hiện tại, khi cha mẹ cô không còn đủ khả năng hỗ trợ. Cô hy vọng Rizwan có thể giúp đỡ, dù chỉ là một phần, để cô giảm bớt áp lực
đang đè nặng lên đôi vai của mình. Dù Ridwan rất muốn giúp đỡ Monica, nhưng hoàn cảnh kinh tế của anh ta không cho phép. Ridwan còn nhiều trách nhiệm đối với gia đình ở Indonesia, đặc biệt là em gái đang tuổi ăn học cần được chu cấp. Điều này buộc anh ta phải từ chối lời đề nghị của Monica, dù trong lòng không khỏi day dứt. Monica thất vọng vì không có được chiếc điện thoại mà cô ao ước, trong khi Ridwan cảm thấy áy náy vì không thể làm gì hơn cho cháu gái. Cả hai đều chìm trong cảm giác buồn bã, nhưng tình cảm giữa họ lại ngày càng trở nên phức tạp hơn. Theo thời gian, mối quan hệ giữa Monica và Ridwan ngày càng gần gũi. Ridwan luôn yêu quý Monica, xem cô như con gái ruột, nhưng anh ta cũng cố gắng kiềm chế để tình cảm này không vượt quá giới hạn. Ranti, vợ của Ridwan, dù quý mến Monica, nhưng không thể không nhận ra sự quan tâm đặc biệt của chồng dành cho cô gái trẻ. Dẫu vậy, Ranti vẫn giữ thái độ điềm tĩnh, cố gắng duy trì một khoảng cách an toàn để tránh mọi sự hiểu lầm và rạn nứt trong gia đình. Và rồi, sau nhiều ngày trăn trở, Ridwan quyết định làm một điều đặc biệt để bù đắp cho Monica. Bất chấp những khó khăn tài chính, anh ta mạnh dạn xin vay một khoản tiền từ công ty và sử dụng thêm một phần tiền tiết kiệm cá nhân để mua cho Monica một chiếc iPhone 14 mà cô hằng mong ước. Với hộp quà trên tay, Ridwan đến thẳng nhà trọ của David, nơi Monica thường đến để bán hàng và trao món quà đặc biệt cho cô. Monica không khỏi bất ngờ và xúc động khi thấy chiếc điện thoại mới trong tay mình. Nước mắt cô lăn dài, vừa cảm kích vừa hạnh phúc. Trong khoảnh khắc ấy, Monica quỳ xuống để bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc với Ridwan, khiến anh cảm thấy những nỗ lực của mình hoàn toàn xứng đáng. Kể từ đầu tháng 11 năm 2022, mối quan hệ giữa Monica và Ridwan bắt đầu tiến xa hơn. Monica không còn phản kháng trước những cử chỉ thân mật như véo má, hôn trán hay thậm chí là nụ hôn nhẹ trên môi từ Ridwan. Cô thậm chí chủ động tạo cơ hội để mối quan hệ này trở nên gần gũi hơn. Trong sự đồng thuận về tình cảm chân thành, Monica và Ridwan bắt đầu chia sẻ những điều thân mật vượt ngoài ranh giới chú cháu. Devin, bạn thân của Monica, không những không ngăn cản hay phản đối mà còn nhường giường của mình cho họ, với suy nghĩ rằng điều này sẽ giúp cả hai giải tỏa những cảm xúc bị dồn nén bấy lâu nay. Tuy nhiên, mối quan hệ ngày càng lệch lạc này không qua mắt được Nino Pilon, một người bạn làm việc và sống cùng Ridwan. Nino nhận ra sự thay đổi rõ rệt ở Ridwan, từ một người đàn ông thường tâm sự về nỗi nhớ vợ con và khao khát trở về Indonesia sau khi hợp đồng lao động kết thúc, nay lại tự hào khoe rằng mình đã mua cho Monica chiếc điện thoại đắt tiền nhất và thậm chí ngủ với cô cháu gái riêng. Nino cảm thấy bối rối và thất vọng khi chứng kiến Ridwan dường như quên mất trách nhiệm với gia đình ở quê nhà. Nỗi nghi ngờ của Nino ngày càng được củng cố khi anh nghe những lời đồn đại từ đồng nghiệp. Ridwan không vay tiền để giúp gia đình hay kinh doanh, anh ta làm vậy chỉ để mua một chiếc điện thoại cho bồ nhí. Câu chuyện này không chỉ khiến Nino mất niềm tin vào bản mình, mà còn dấy lên những lo ngại về hậu quả khôn lường của mối quan hệ sai trái này. Nino vốn có mối quan hệ quen biết với Monica và David, bởi anh từng nhiều lần được mời đến nhà trọ của họ. Là người gốc Makati, Philippines, Nino thường về nhà thăm gia đình một lần mỗi tuần. Tuy nhiên, kể từ khi phát hiện ra sự việc đáng lo ngại liên quan đến Ridwan, anh không thể giữ lòng mình bình thản và vui vẻ về nhà gặp gia đình. Nino cảm thấy áy náy với vợ của Ridwan, người đang sống ở Jakarta, và điều này thôi thúc anh phải hành động. Là bạn trên mạng xã hội với Ranti, vợ của Ridwan, Nino đã gửi cho cô một tin nhắn bằng tiếng Anh, kèm theo một số bức ảnh chụp lại sự thân mật giữa Ridwan và Monica. Không chỉ vậy, anh còn đính kèm bằng chứng về khoản vay lên đến 50.000 rupiah Indonesia mà Ridwan đã lấy từ công ty. Hành động này có thể khiến một số người cho rằng Nino đang nhiều chuyện và xen vào đời tư của người khác. Nhưng với bản tính thẳng thắn và trung thực, Nino không thể làm ngơ trước những điều sai trái xảy ra ngay trước mắt mình.
Chính nhờ hành động đó của Nino đã khiến Ranti không thể im lặng. Sau khi nhận được những bằng chứng xác thực, cô đã gọi điện trực tiếp cho Nino để hỏi rõ ngọn ngành câu chuyện. Trước đó, Ranti cũng không hề xa lạ với Nino, bởi Rizwan từng nhiều lần giới thiệu anh trong các cuộc gọi video từ Messenger, gọi anh là người bạn thân thiết nhất của mình ở Philippines. Dù vậy, Ranti không vội đối chất với chồng ngay lập tức. Thay vào đó, cô thẳng thắn chia sẻ toàn bộ sự việc với cha của Monica. Điều này khiến cho người cha vô cùng tức giận và thất vọng. Trong khi đó, Monica bùng nổ sự giận dữ, nhưng không phải với chính bản thân hay cha của mình, mà là với Rizwan. Cô tin rằng chính người chú đã tiết lộ những chuyện riêng tư giữa họ, bao gồm cả việc cô nhận chiếc điện thoại từ anh. Nhưng sự thật nhanh chóng được làm sáng tỏ. Nino thẳng thắn nói chuyện với Rizwan và thừa nhận rằng chính anh là người đã tiết lộ sự việc với Ranti. Trái ngược với phản ứng mà Nino lo sợ, Rizwan không hề trách móc bạn mình. Thay vào đó, anh ta thừa nhận rằng hành động của Nino là đúng đắn và đáng trân trọng. Những gì xảy ra khiến Rizwan phải đối mặt với chính lương tâm của mình. Anh ta cảm thấy vô cùng hối hận vì đã để tình cảm lệch lạc khiến bản thân sa ngã. Rizwan chợt nhận ra rằng mục đích ban đầu khi anh ta ra nước ngoài làm việc là để xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn cho vợ con. Nhưng giờ đây, anh ta đã lạc lối và quên đi trách nhiệm của mình. Sự thức tỉnh này là một cú tác động mạnh mẽ, buộc Rizwan phải suy nghĩ lại về mọi quyết định và hành động của bản thân. Sáng thứ Hai, ngày 21 tháng 11 năm 2022, Rizwan khiến mọi người bất ngờ khi đệ đơn xin thôi việc, một quyết định không ai ngờ tới. Tuy nhiên, đơn xin nghỉ đã bị từ chối thẳng thừng do hợp đồng lao động của anh ta vẫn còn hiệu lực đến giữa năm 2023. Sự việc này không chỉ khiến đồng nghiệp của Rizwan ngỡ ngàng mà cả Devin cũng nổi giận. Người bạn Davin của Monica từng nhiều lần nhận tiền hỗ trợ từ Rizwan và thường xuyên lui tới nhà anh ta, đã tỏ ra vô cùng bức xúc. Hắn nhanh chóng tìm cách kéo Monica vào cuộc, yêu cầu cô thuyết phục chú mình tiếp tục hỗ trợ tài chính và mua hàng của họ như mọi lần. Thế nhưng, Monica kiên quyết từ chối. Cô giải thích rằng Nino đang theo dõi sát sao mọi hành động của Rizwan và sẵn sàng can thiệp nếu phát hiện điều gì bất thường. Ngay cả Rizwan cố gắng gọi điện cho cô, Nino vẫn khéo léo tìm cách ngăn cản và hạn chế việc Rizwan giúp đỡ Monica cùng Devin như trước kia. Đến chiều Chủ nhật, ngày 27 tháng 11 năm 2022, Devin mang trong mình sự giận dữ và quyết tâm trả đũa, đã lẻn đến xưởng làm việc của Rizwan. Tuy nhiên, thay vì gặp Rizwan, hắn lại chạm trán Nino. Trong cơn tức giận, Devin không chút do dự lao vào tấn công Nino, liên tục tác động mạnh vào đầu và mặt anh. Vừa ra đòn, Davin vừa gào thét cáo buộc Nino xen vào chuyện riêng giữa Rizwan và Monica. Dù Nino đã cố gắng chống trả, nhưng vẫn không thể địch lại sức mạnh vượt trội của Davin. Sau một loạt đòn tấn công ác liệt, Davin tung một cú đá mạnh vào bụng khiến cho Nino ngã nhào xuống đất, đầu va đập mạnh vào những chậu hoa gần đó. Trong cơn cuồng loạn, ánh mắt đỏ ngầu sôi sục của Davin quét khắp căn phòng và dừng lại ở 2 bình ga 11 kg. Một trong số đó đã bị xì khí. Không chần chừ, Davin nhấc một bình ga lên và tương tác liên tiếp vào đầu Nino. Dòng nước màu đỏ không ngừng chảy ra từ mắt và miệng của Nino. Ngay sau đó, anh gục xuống và nằm bất động trên sàn, chỉ còn lại những tiếng rên yếu ớt. "Nếu còn can thiệp, tao sẽ lấy mạng mày." Davin rít lên trước khi nhảy lên xe máy và phóng đi. Khoảng 7 giờ tối cùng ngày, một người dân địa phương đã phát hiện Nino trong tình trạng thảm hại, với nhiều vết bầm tím khắp người. Được biết, Nino vốn có sức khỏe yếu do mắc bệnh hen suyễn và các vấn đề về chân. Điều này khiến sự ra đi của anh càng trở nên đau lòng hơn. Anh không thể chống cự trước một kẻ tấn công điên cuồng và hung hãn như Davin. Điều trớ trêu là khi vụ án mạng xảy ra, Rizwan lại đang làm việc ở một nơi khác. Khi nghe tin Nino bị sát hại, Rizwan không thể tin nổi vào tai mình. Anh ta đau đớn tột cùng vì vừa mất đi người bạn thân thiết, vừa có cảm giác mình là người gián tiếp liên quan đến bi kịch này. Phải chăng Davin trong cơn cuồng nộ đã nhằm mục tiêu tấn công Nino thay vì Rizwan?
2 ngày sau, vào ngày 29 tháng 11 năm 2022, Davin Benevente đã bị bắt giữ. Camera giám sát tại hiện trường ghi lại rõ ràng hình ảnh hắn ta trong bộ quần áo đen đặc trưng của những kẻ tội phạm khi gây án. Ban đầu, Davin tỏ ra bối rối khi biết có camera tại khu vực nhà xưởng, và sau đó hắn buộc phải thừa nhận hành vi tội ác của mình. Tuy nhiên, Davin kiên quyết phủ nhận việc Monica xúi giục hắn và khai với cảnh sát rằng: "Tôi thật sự tức giận vì Nino đã phá hỏng kế hoạch. Hành động của anh ta đã cản trở toàn bộ mọi tính toán của chúng tôi. Nhưng tôi khẳng định rằng chúng tôi không hề có ý định lấy mạng Nino." Lời thú nhận của hắn chỉ càng thể hiện rõ hơn tính hung hãn và sự bất chấp của một kẻ đã để cơn giận dữ chi phối hoàn toàn hành động của bản thân. Vào thời điểm vụ án xảy ra, Monica đang tham dự một buổi tiệc gia đình, và điều tra ban đầu cho thấy cô không trực tiếp liên quan đến sự việc. Tuy nhiên, những bằng chứng ngoại vi như mâu thuẫn cá nhân, chuyện tình cảm rắc rối và động cơ trộm cắp đã khiến cơ quan chức năng đã đưa ra kết luận ban đầu khá sai lầm rằng Monica là thủ phạm chính. Trong phiên tòa, cha của Davin đến từ Indonesia đã được mời lên làm nhân chứng. Ông khẳng định trước tòa rằng Monica là người đứng sau toàn bộ kế hoạch, cố tình chỉ đạo mọi việc để đổ tội lên đầu Davin. Những lời khai của ông chỉ càng làm tăng thêm sự căng thẳng và nghi ngờ xoay quanh vai trò của Monica trong vụ án thương tâm. Luật sư bào chữa Dennis Goreco đã nỗ lực bảo vệ Davin bằng cách khẳng định rằng hành động của thân chủ là một phản ứng tự vệ trước sự chống trả của nạn nhân Nino. Vị luật sư lập luận trước tòa rằng bị cáo là một thanh niên 25 tuổi, chưa từng có tiền án tiền sự, nhưng trong giai đoạn xây dựng cuộc đời. Trong khi đó, nạn nhân đã lớn tuổi và có sức khỏe yếu. Nguyên nhân tử vong của người đàn ông có thể là một tai nạn bất ngờ xảy ra trong quá trình xô xát. Ông cũng nhấn mạnh rằng đây không phải là một hành vi gây án mạng có chủ đích, và đề nghị tòa án xem xét giảm nhẹ hình phạt cho Davin. Tuy nhiên, bên công tố đã bác bỏ lập luận này, nhấn mạnh rằng hành vi của Davin đã vượt xa mức xung đột có thể chấp nhận. Công tố viên chỉ ra rằng việc sử dụng bình ga để tấn công nạn nhân khi người đó đã bất động là một minh chứng rõ ràng cho thấy bị cáo có ý định gây hại nghiêm trọng. Bên cạnh đó, các nhân chứng cũng khai rằng Davin là người có tính khí nóng nảy, thường xuyên gây gổ và có tiền sử bạo lực. Những yếu tố này đã củng cố thêm lập luận rằng vụ việc không đơn thuần chỉ là một cuộc xô xát bộc phát, mà là một hành vi tước đoạt mạng sống có chủ đích và được thực hiện với một thái độ đầy căm phẫn. Ngày 29 tháng 5 năm 2023, Tòa án tối cao khu vực Mandaluyong đã ra phán quyết cuối cùng. Davin Benevente bị kết tội gây án mạng và nhận mức án 25 năm tù giam. Theo phán quyết, Davin phải chấp nhận ít nhất 12 năm tù trước khi đủ điều kiện để xin hưởng án treo. Về phần Monica, do không đủ bằng chứng chứng minh cô có liên quan trực tiếp đến vụ án, cô đã được thả tự do. Mặc dù cha cô đã cố gắng thuyết phục cô trở về Indonesia, nhưng Monica vẫn quyết định ở lại Philippines. Cô chia sẻ rằng mình đã quen với cuộc sống tại đây và không muốn quay lại quê hương. Sự việc đau lòng này đã để lại ảnh hưởng sâu sắc lên tất cả những người liên quan. Sau khi phiên tòa xét xử khép lại, Rizwan quyết định chấm dứt hợp đồng lao động tại Philippines và trở về Indonesia để hàn gắn với gia đình. Quyết định này không chỉ xuất phát từ nỗi đau mất đi người bạn thân thiết là Nino, mà còn là cơ hội để anh rời xa những mâu thuẫn và rắc rối đã kéo anh vào vòng xoáy của bi kịch. Vụ án hôm nay đã kết thúc. Liệu việc Nino qua đời có phải là do căn bệnh sẵn có, hay là do hậu quả trực tiếp từ những cú tác động mạnh bằng bình ga mà Davin gây ra? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.